Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người quay trở lại video của mình. Và hôm nay ở sân bay Tân Sơn Nhất thì điều kiện thời tiết cũng hơi mù thôi. Nhưng mà hôm nay thì lại có một chiếc Boeing 747 của Cathay Pacific Cargo, chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ sân bay Nội Bài về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và cùng theo mình đi khám phá xem vào buổi chiều ngày hôm nay có những chiếc máy bay nào nữa nhé. Còn bây giờ đi thôi. Trước tiên chúng ta tới với những chiếc Boeing 777-300ER của Qatar Airways. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ Doha, Qatar về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và chiếc máy bay này hôm nay bị chậm khoảng 1 tiếng đồng hồ so với lịch trình dự kiến. Và bây giờ chiếc máy bay đang hạ cánh trong điều kiện thời tiết có sương mù nhẹ. Và bây giờ mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của chiếc máy bay này nhé. Và Doha, Qatar với Qatar Airways là một chặng bay thường xuyên của cái hãng hàng không này tới sân bay Tân Sơn Nhất. Nên thế là mọi người có thể thấy hàng ngày thì hãng hàng không này đều đưa dòng máy bay Boeing 777-300ER vào buổi chiều, còn buổi sáng là Boeing 787. Còn bây giờ trở lại đường băng 25 trái, chúng ta có chiếc Airbus A321 với màu sơn của Liên minh hàng không SkyTeam, liên minh hàng không mà Vietnam Airlines đang tham dự. Và liên minh hàng không SkyTeam này thì Vietnam Airlines có 2 chiếc máy bay sơn với màu sơn của liên minh. Và đây là chiếc Airbus A321. Và buổi chiều nay chúng ta cũng sẽ thấy được chiếc Airbus A350-900 với màu sơn của liên minh hàng không SkyTeam này, với màu ánh bạc và đuôi màu xanh với logo SkyTeam dễ dàng nhận diện. Và ngay phía sau chúng ta thấy chiếc Airbus A321 của China Southern cũng đang tiến ra đường băng 25 trái. Và do đường băng 25 trái đang sửa một đoạn nên thế là chiếc máy bay sẽ cất cánh ở ngay khu vực này thôi. Còn ngay phía sau kia chúng ta đang thấy ATR72600 của Air Cambodia. Chiếc máy bay này đang về khu vực bãi đỗ nên thế họ sẽ tắt một cái động cơ đi để có thể giảm nhiệt độ khi mà khách xuống ở hướng bên đó xuống thì sẽ không bị nóng đâu. Còn bây giờ chiếc Airbus A321 của Vietnam Airlines được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Quy Nhơn. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc Airbus A321 màu sơn đặc biệt này nha. Và sân bay hôm nay thì có điều kiện mưa nhỏ nên thế là mọi người sẽ thấy nhiều khi đoạn cất cánh thì sẽ có gặp mưa nên nó sẽ thổi nước rất là đẹp. Còn quay trở lại với đường băng 25 trái nơi chiếc Airbus A350-900 của Singapore Airlines, chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ sân bay Changi, Singapore về đến sân bay Tân Sơn Nhất cũng đang được đài kiểm soát không lưu cho hạ cánh ở đường băng 25 phải. Mời mọi người chiêm ngưỡng hạ cánh của chiếc máy bay này nha. Ngay sau khi chiếc Airbus A350-900 của Singapore Airlines hạ cánh xuống đường băng 25 phải thì chúng ta cùng trở lại với ngay phía sau thôi, nơi chiếc máy bay đặc biệt ngày hôm nay, chiếc Boeing 747 của Cathay Pacific Cargo thực hiện chặng bay từ sân bay Nội Bài về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và hôm nay chiếc máy bay này đã bị chậm khoảng gần 1 ngày. Nên thế bây giờ đầu giờ chiều chúng ta sẽ thấy được chiếc máy bay 747 này. Mời mọi người chiêm ngưỡng hạ cánh của nó đã nhé.
Và rất là may mắn vào buổi chiều ngày hôm nay thì chúng ta có chiếc Boeing 747 này. Và đây là một điều khá là đặc biệt và mọi người đừng rời nhé. Chúng ta sẽ có chiếc máy bay này khi cái máy bay cất cánh lại. Còn bây giờ thì chúng ta tới với chiếc ATR72-500 của Vasco. Chiếc máy bay này sẽ thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi sân bay Cỏ Ống ở Côn Đảo. Và ATR72-500 của Vasco là một trong những dòng máy bay chủ lực để kết nối giữa sân bay Tân Sơn Nhất và sân bay Cỏ Ống Côn Đảo. Và bây giờ chiếc ATR72-500 của Vasco sẽ phải dừng chờ ở đường băng 25 trái để chờ một chiếc máy bay khác về hạ cánh ở đường băng 25 phải. Đây là chiếc Airbus A320neo của hãng không Scoot, hãng không giá rẻ đến từ Singapore. Và hãng không này thì có độ bay cũng rất là hùng hậu. Và Airbus A320neo thì hiện tại theo như một vài thông tin nữa thì hãng có 4 chiếc đang hoạt động và 5 chiếc đang phải bảo dưỡng. Và bây giờ chiếc máy bay hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Mời mọi người chiêm ngưỡng hạ cánh của chiếc máy bay này nha. Scoot là một hãng hàng không mà giá rẻ nhưng mà thuộc công ty con của Singapore Airlines mọi người. Nên thế chất lượng dịch vụ cũng khá là tốt. Và bây giờ thì ở đường băng 25 trái, chiếc ATR72-500 được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về Côn Đảo. Do ATR72-500 nhẹ nên thế là lấy đà và lấy độ cao rất là nhanh luôn. Bây giờ thì sau khi chiếc Boeing 747 của Cathay Pacific Cargo thì vô khu vực bãi đỗ rồi. Mọi người có để ý phần mũi không? Nó có thể mở lên được. Đây là một cái cửa vào hàng hóa rất là rộng luôn. Và đây là đặc trưng riêng của Boeing 747 về chở hàng hóa mọi người. Nó có thể đưa một cái động cơ máy bay vô hoặc ra bằng cái cửa này rất là nhanh chóng, tiện lợi. Còn đây là những chiếc máy bay tư nhân Gulfstream G650 đang được kiểm tra bảo dưỡng. Và có thể chắc sẽ một vài phút nữa thôi chiếc máy bay này sẽ khởi hành rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Nội Bài. Và chiếc Gulfstream này là của Việt Nam nha mọi người. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở lại với khu vực của chiếc máy bay Boeing 747 một tí. Đấy mọi người thấy không, ở những chiếc Boeing 747 chở hàng thì đây là một trong những cái điều mà được rất là nhiều người khi mà muốn chở hàng hóa cồng kềnh thì có thể thuê 747, tại vì nó cái cửa phía trước rất là lớn, nó có thể mở rộng ra và hàng hóa ra vào rất là dễ dàng. Còn bây giờ chiếc Gulfstream G650 này được lệnh tiến lên đường băng 25 trái. Và đây là một trong những chiếc máy bay phản lực tư nhân của Việt Nam và do một công ty của Việt Nam điều hành. Chiếc Gulfstream G650EA này là có mang số đăng bạ VNA 966. Theo như trang planespotter.net thì chiếc máy bay này thuộc hãng hàng không Thaco và được đưa vào sử dụng khoảng 2 năm nay thôi, và bắt đầu được đưa vào sử dụng từ đầu năm 2024. Và những chiếc Gulfstream G650 này thì có tầm bay rất là xa và chuyên chở rất là hiện đại. Và đây là một trong những chiếc máy bay phản lực tư nhân mà Việt Nam mình cũng không ít những chiếc Gulfstream G650 đâu nha mọi người. Những chiếc máy bay cực kỳ hiện đại này, và trước đây còn có cả Boeing 737 BBG nữa, là Boeing 737 kiểu cá nhân hóa luôn cơ. Nhưng mà giờ chiếc máy bay đấy không còn nữa, đã chuyển cho hình như bán cho người khác rồi thì phải. Còn bây giờ chiếc Gulfstream G650 được lệnh tiến lên đường băng 25 trái. Và những chiếc máy bay này thì mọi người có thể thấy ở sân bay Tân Sơn Nhất rất là nhiều luôn. Và đặc biệt đợt này thì những chiếc máy bay phản lực tư nhân của trong nước và ngoài nước đến sân bay Tân Sơn Nhất cũng rất là nhiều luôn mọi người. Và màu sắc của những chiếc máy bay cực kỳ sặc sỡ. Còn bây giờ chiếc máy bay được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Nội Bài.
máy bay chở thì ít mà động cơ thì rất là mạnh mẽ, nên máy bay lấy độ cao cũng cực kỳ nhanh chóng. Còn quay trở lại với đường băng 25 phải, nơi chúng ta có chiếc Airbus A350-900 của Thổ Nhĩ Kỳ. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và Istanbul không phải là thủ đô của Thổ Nhĩ Kỳ đâu nha mọi người đừng nhầm lẫn. Istanbul là một thành phố lớn của Thổ Nhĩ Kỳ thôi, nhưng mà thủ đô của Thổ Nhĩ Kỳ là Ankara, nên thế mọi người đừng nhầm lẫn nhé, tại vì nhiều người sẽ hay bị nhầm lẫn ở cái này. Còn bây giờ mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của chiếc Airbus A350-900 của Turkish Airlines. Mọi người thấy không, điều kiện gió nó có nhấc cả một chiếc máy bay rất là Airbus A350-900 rất là nặng nha, mà gió nó thổi một phát nhấc cả được lên luôn mọi người. Nên thế đây cũng là một trong những hình ảnh rất là sinh động về gió ở tại sân bay Tân Sơn Nhất. Còn bây giờ là chiếc Airbus A350-900 của Vietnam Airlines với màu sơn của Liên minh hàng không SkyTeam. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ Úc về đến sân bay Tân Sơn Nhất và chiếc máy bay đã được đài kiểm soát không lưu cho hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của chiếc máy bay cực kỳ đẹp này nha. Tính tới thời điểm hiện tại thì chỉ có Vietnam Airlines với chiếc Airbus A350-900 này thì có màu sơn của Liên minh hàng không SkyTeam trên dòng máy bay Airbus A350, và đây rất là một niềm tự hào đúng không mọi người, và mọi người ở quốc tế thì cực kỳ săn đón chiếc máy bay này. Còn quay trở lại đường băng 25 trái, chúng ta có chiếc Airbus A320neo của hãng hàng không Scoot, và hãng hàng không giá rẻ này thì chỉ ở sân bay Tân Sơn Nhất khoảng 45 phút thôi, vô ống lồng và quay trở ra khoảng 45 phút. Và bây giờ chiếc máy bay sẽ phải dừng chờ một chiếc máy bay khác của một hãng hàng không giá rẻ của Malaysia sẽ về hạ cánh, chiếc máy bay của AirAsia. Và chiếc máy bay đã hạ cánh xuống đường băng 25 phải thì ở đường băng 25 trái, chiếc Airbus A320neo của hãng không Scoot được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Và hôm nay thì ở sân bay Tân Sơn Nhất thì trời nó mù nhẹ như thế này mọi người, nó bị trắng trắng đục đục và lâu lâu có mưa nhỏ nữa. Còn đây là khu vực bảo dưỡng kỹ thuật, nơi chúng ta đang thấy được công tác bảo dưỡng một chiếc Gulfstream khác của Việt Nam cũng đang được các anh kỹ sư chăm sóc kỹ lưỡng chiếc máy bay này để đảm bảo cho chiếc máy bay này an toàn nhất khi được đưa vào vận hành khai thác. Và chiếc máy bay này được gọi vui là chiếc máy bay màu cà phê sữa. Còn bây giờ chúng ta tới với chiếc Boeing 777-300ER của Qatar Airways. Chiếc máy bay này thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi sân bay Techno của Campuchia. Một điều khá là đặc biệt là hiện tại Campuchia đã sử dụng sân bay mới chứ không còn sân bay cũ nữa.
Và Qatar Airways thì vẫn bay chặng bay thương quyền 5 từ sân bay Tân Sơn Nhất đi qua Campuchia và ngược lại. Nên thế chặng bay thương quyền 5 nên thế mọi người có thể mua vé của Qatar Airways trải nghiệm dịch vụ đẳng cấp 5 sao hàng đầu thế giới cho chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất thôi, đi Phnom Penh khoảng 30 phút. Đấy cũng là một trải nghiệm khá là thú vị với mọi người, và khi nào mà có điều kiện thì mình cũng sẽ trải nghiệm và có thể được ghi lại những hình ảnh cho mọi người cùng coi. Còn bây giờ chiếc máy bay được lệnh tiến lên đường băng 25 trái. Và sân bay Techno của Campuchia là một sân bay mới được đưa vào khai thác sử dụng chưa được 1 tháng đâu mọi người. Và nhà sân bay đó thì rất là rộng và nghe nói thì cũng thiết kế rất là đẹp luôn. Mình có dịp được đến sân bay Siem Reap của Campuchia rồi, cũng là sân bay mới cũng rất là đẹp. Và mọi người còn nói cái sân bay Techno mới của Campuchia còn đẹp hơn chứ không sân bay của Siem Reap nữa. Và hy vọng một ngày nào đấy mình có thể tới đó và có thể chụp hình hoặc là quay cho mọi người cùng coi. Còn bây giờ thì chiếc Boeing 777-300ER của Qatar Airways được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về Campuchia. Và ngay sau khi chiếc Boeing 777-300ER của Qatar Airways cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất thì chúng ta cùng quay trở lại với khu vực đường lăn nha, nơi chiếc Airbus A320 của Air Asia cũng đang bắt đầu tiến ra đường băng để thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất về đến Kuala Lumpur, Malaysia. Và mọi người biết không, thì đang có rất là nhiều thông tin đồn đoán là hãng hàng không Air Asia đang tham vọng là quay trở lại thị trường Việt Nam. Air Asia thì nổi tiếng từ lâu là một hãng hàng không giá rẻ của khu vực Đông Nam Á. Và Việt Nam là thị trường hàng không phát triển nhanh, tầng lớp trung lưu ngày càng gia tăng, hiển nhiên trở thành một miếng bánh rất là thu hút rất là nhiều hãng hàng không không thể bỏ qua, đặc biệt là Air Asia. Và ông Tony Fernandez, chủ của Air Asia này cũng rất là tham vọng là bước chân vào thị trường Việt Nam. Và đầu tiên thì hãng cũng có rất là nhiều liên kết với các hãng không, kể cả hãng không Vietjet nha mọi người. Ngày xưa khi hãng không Vietjet mới thành lập á, thì cũng đang tính bắt tay với Air Asia rồi, nhưng mà sau đó thương vụ đổ bể. Và sau rất là nhiều hợp đồng như với Hải Âu nè, và bây giờ thì đang có ngấp nghé nhiều thông tin là kết hợp với TNT nữa để có là Viettravel mọi người, để có thể bước chân vào thị trường Việt Nam. Nhưng mà đấy là chỉ là đồn đoán bên lề thôi. Và Air là một trong những hãng không không chỉ dừng việc khai thác quốc tế mà còn tham vọng là phát triển cả những chuyến bay nội địa như là ở Indo này, của Ấn Độ này, hay là các nhiều thị trường khác như Thái Lan chẳng hạn, đấy cũng vậy. Và cũng thêm một vài nguồn tin nữa thì Air cũng đang muốn vào thị trường Lào. Đây là một thông tin mà có lẽ là nhiều người cũng khá là bất ngờ đúng không? Thị trường Lào khá là nhỏ bé nhưng mà Air cũng đang rất là muốn. Và mới đây thì Air cũng ký rất là nhiều hợp đồng mua máy bay của Trung Quốc, nên thế là mình nghĩ là cũng có một cái phần lý do ở trong đây. Còn bây giờ thì chúng ta cùng quay trở lại với chiếc Airbus A320 này. Chiếc máy bay này cũng có một màu sơn rất là đặc biệt đấy mọi người, và hãng không Air cũng nổi tiếng với chiếc máy bay là sơn rất là màu sắc rất là sặc sỡ. Từ của Campuchia, Air Campuchia nhé, cũng có rất là nhiều màu sắc sặc sỡ. Air Thái, Air cũng vậy, cũng rất là nhiều màu sắc sặc sỡ luôn. Và thôi thì chúng ta sẽ để một dịp khác chúng ta sẽ nói chuyện thêm về Air, một hãng không rất là nhiều điều thú vị. Và mình cũng có dịp gặp ông Tony Fernandez, chủ của Air rồi nha mọi người. Khi nào mình sẽ cố gắng kiếm lại cái clip cũ đấy đăng lên cho mọi người cùng coi. Còn bây giờ chiếc Airbus A320 đã được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về Kuala Lumpur, Malaysia.
giờ với rất là nhiều điều hay ho khác nữa, và mình sẽ có dịp mình sẽ chia sẻ với mọi người về những những điều thú vị về chiếc hãng hàng không này. Còn bây giờ thì Boeing 747 của Cathay Pacific Cargo cũng đã được các anh kỹ thuật đẩy lui ra khu vực đường lăn để có thể tiến lên đường băng 25 trái và sẽ cất cánh. Và chiếc máy bay được thực hiện đầu tiên là từ sân bay của Hồng Kông, Trung Quốc về đến sân bay Nội Bài, và từ Nội Bài về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và bây giờ sẽ thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi lại về Hồng Kông, Trung Quốc. Và Cathay Pacific Cargo là một trong những hãng không vận tải mà thường xuyên tới sân bay Tân Sơn Nhất luôn mọi người, nhưng mà vào buổi sáng sớm hoặc là tối đó. Rất là hiếm khi mà chúng ta sẽ thấy được những chiếc Boeing 747 của Cathay Pacific Cargo này xuất hiện tại sân bay Tân Sơn Nhất vào buổi chiều. Thường nếu mà delay dữ lắm thì là buổi sáng là thấy thôi. Còn Boeing 747 thì là một trong những dòng máy bay mà rất là đẹp, người ta gọi là mệnh danh là nữ hoàng của bầu trời. Và những thập niên trước thì Boeing 747 mà đã được đi mà trải nghiệm Boeing 747 thì cũng rất là thích thú với những đặc trưng riêng của dòng máy bay Boeing. Và hiện tại thì Boeing 747 không còn được sản xuất nữa do không còn đơn đặt hàng. Và hiện tại thì người ta sẽ chú trọng vào những chiếc máy bay mà có 2 động cơ là chính thôi, chứ 4 động cơ như thế này thì cũng tiêu hao khá là nhiều nhiên liệu. Và nhưng mà đặc biệt đó thì máy bay chở hàng bằng dòng máy bay Boeing 747 thì cực kỳ lợi hại với cái mũi mà mở phía trước đó mọi người, có thể đưa cả một cái động cơ máy bay ra vô rất là dễ dàng. Hàng cồng kềnh thì cũng thôi khỏi nói luôn, cực kỳ dễ luôn. Thay những chiếc máy bay khác thì cái cửa bên hông á, nó rất là nhỏ, chúng ta khi mà đưa hàng vào thì xoay sở khá là khó khăn. Còn riêng với Boeing 747 thì cái cửa hàng ở phía trước nó có thể mở lên được, nên thế là chúng ta chỉ có một xe nâng và nâng đẩy hàng vô rất là nhanh chóng, tiện lợi luôn. Nên thế Boeing 747 chở hàng cũng vẫn đang được rất là nhiều hãng hàng không vận tải cực kỳ chú trọng và vẫn đang tiếp tục sử dụng rất là nhiều luôn. Mọi người nếu mà search trên Flightradar 24 dòng máy bay Boeing 747 mà chở hàng này thì cũng rất là nhiều luôn. Và Hồng Kông là một trong những cái trung tâm mà bạn nào mà có dịp đến Hồng Kông thì có thể thấy được rằng là đây là một sân bay mà máy bay Boeing 747 chở hàng rất nhiều luôn, rất nhiều hãng hàng không từ Mỹ, châu Âu, Trung Á, nhiều vô kể luôn, đến ở sân bay Hồng Kông cũng vậy. Và Cathay Pacific Cargo ngoài Boeing 747-400F này thì họ còn có Boeing 747-8F nữa nha mọi người. Và hãng này thì có một cái bác phi công cũng khá là nổi tiếng trên YouTube và Instagram đó mọi người. Nếu mọi người có thể search Cathay Pacific Cargo thì sẽ tìm ra được bác ấy đấy. Còn bây giờ thì quay trở lại với nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay, chiếc Boeing 747 này. Và chiếc Boeing 747 này thì được sơn lại màu mới của chuẩn của Cathay rồi. Nên thế mọi người thấy không, cái đuôi màu xanh đậm và cái biểu tượng của Cathay cũng đã nổi rất là đẹp luôn. Bây giờ thì chiếc máy bay này sẽ dừng chờ ở đây một chút và sẽ tiến lên đường băng 25 trái. Và chiếc máy bay này sẽ thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi Hồng Kông. Và Cathay Pacific thì lại có rất là nhiều chuyến bay tới Việt Nam, và cuối tháng này thôi trở đi cho đến tháng 12 thì hãng hàng không này hình như là sẽ tăng cường thêm 3 chuyến một ngày chở khách nha, tới sân bay Tân Sơn Nhất. Một chuyến vào buổi sáng sớm, một chuyến vào buổi trưa và một chuyến buổi chiều. Và nghe nói là hãng còn đưa cả tới dòng máy bay Airbus A350-1000 tới sân bay Tân Sơn Nhất luôn. Đây là một điều được rất là nhiều người mong chờ. Nhưng mà thôi, bây giờ thì chiếc Boeing 747-400F của Cathay Pacific Cargo đã lên đường băng 25 trái. Và chiếc máy bay này sẽ phải dừng chờ một chút để chờ một chiếc máy bay khác về hạ cánh. Chiếc máy bay đang phải chờ một chiếc Airbus A321 của Vietnam Airlines với màu sơn Skyteam. Như cái chiếc máy bay đầu clip chúng ta thấy được đã hoàn thành chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi, và bây giờ đã về đến hạ cánh ở sân bay Tân Sơn Nhất luôn, và trong điều kiện thời tiết nắng vàng đẹp. Màu sơn của Skyteam mà trời nắng như thế này thì cực kỳ đẹp, cực kỳ nổi bật luôn. Nhưng mà thôi, chúng ta sẽ tới với Boeing 747. Chiếc máy bay đã được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về Hồng Kông, Trung Quốc.
Và video đến đây là kết thúc rồi. Cũng cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi, động viên. Mọi góp ý mọi người nhớ để lại dưới phần bình luận nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.